con vật nuôi thân thuộc trong đời sống của con người, một con vật dễ thương mà ai cũng yêu quý. Video này hãy cùng tìm hiểu về những con mèo các bạn nhé. Mèo là loài động vật bốn chân thuộc lớp thú và rất hiếu động. Thời gian ngủ trong ngày của chúng rất nhiều, trung bình khoảng 13 đến 20 giờ trên một ngày. Mèo là loài động vật sinh sản đơn tính, mang thai trong 3 tháng. Mèo đẻ rất nhiều lứa, mỗi lứa đẻ từ 3 đến 4 con. Mèo có thể nhảy cao và chạy nước rút rất giỏi. Ngoài ra, khả năng săn bắt con mồi của chúng cũng rất tốt. Hiện nay, người ta biết mèo nhà có trên 30 dòng khác nhau và cách phân biệt rất dễ dàng là chia chúng ra làm hai nhóm, nhóm lông ngắn và nhóm lông dài. Mèo có trọng lượng nặng khoảng 2,5 cho đến 7 kg. Cũng có một số loài nặng tới 12 kg như mèo Mancon. Cũng có một số loài mèo nhỏ bé chỉ nặng chưa tới 1,5 kg. Tuổi thọ trung bình của mèo vào khoảng 12 đến 19 năm. Chúng là loài động vật rất thông minh và có thể được dạy các động tác đơn giản như bắt tay, diễn xiếc, mở vòi nước. Thức ăn của mèo chủ yếu là thịt, cá, một số loài còn ăn cả rau xanh. Cấu tạo cơ thể của mèo rất đặc biệt. Chúng đi lại rất nhẹ nhàng và chính xác. Chúng có tới 32 cơ riêng biệt điều khiển tiếng động. Vì vậy, mèo thường hay vểnh tai lên. Nhờ tính năng như vậy, mèo có thể quay một hướng rồi vểnh tai theo hướng ấy. Hầu như mèo có tai thẳng vểnh cao lên, rất hiếm một số giống mèo có tai cụp xuống. Nhiệt độ bình thường của mèo là 38 đến 39 độ.
ấm hơn một ít so với con người. Tim của chúng đập 140 lần trong vòng 1 phút, đập gấp 2 lần so với nhịp tim con người. Sắc khác nhau ở cự ly gần nhưng không quá rõ ràng. Mèo có thể nghe được âm thanh ở độ cao lớn hơn. Chúng còn có thể nghe và cảm nhận âm thanh còn tốt hơn cả chó. Khứu giác của loài mèo rất mạnh, mạnh gấp 14 lần so với con người. Số lượng tế bào khứu giác ở mũi của loài mèo nhiều gấp đôi. Mèo có thể ngửi những mùi vị mà con người chúng ta không nhận được. Bản tính của loài mèo là thích leo trèo, vì vậy khả năng bám của chúng rất tốt. Chúng sẽ dùng móng vuốt để leo trèo, ít khi bị ngã vì kiểm soát độ.